Nếu Lionel Messi đang đại diện cho kinh nghiệm, cho bản lĩnh và cho sự tinh tế của một huyền thoại, thì ở phía bên kia chiến tuyến, Kylian Mbappé chính là hiện thân của tốc độ, sức mạnh và khát khao chinh phục không có giới hạn. Đây không chỉ là cuộc đua giữa hai chân sút xuất sắc nhất giải đấu. Đây còn là cuộc đối đầu giữa hai thế hệ. Một người đang hoàn thiện chương cuối của sự nghiệp huy hoàng. Một người đang viết tiếp chương đầu của kỷ nguyên mới. Và điều thú vị là sau vòng 32 đội, khoảng cách giữa họ gần như không đáng kể. Messi có 7 bàn thắng, mà Mbappé cũng đã chạm mốc 7 pha lập công. Chỉ một bàn thắng nữa thôi, cục diện có thể thay đổi hoàn toàn. Vậy điều gì khiến Mbappé trở thành đối thủ nguy hiểm nhất của Messi? Không chỉ là khả năng ghi bàn, mà còn là cách đội tuyển Pháp tạo ra môi trường lý tưởng để anh phát huy toàn bộ phẩm chất của mình. Nếu Argentina xây dựng thế trận bằng sự kiên nhẫn, thì đội tuyển Pháp lại kết hợp giữa kiểm soát và tốc độ chuyển trạng thái. Họ vẫn triển khai bóng từ tuyến dưới, nhưng mục tiêu không phải cầm bóng càng lâu càng tốt. Mục tiêu là kéo giãn cấu trúc phòng ngự đối phương, rồi bất ngờ tăng tốc bằng những đường chuyền xuyên tuyến. Đó là khác biệt rất lớn. Các trung vệ tuyển Pháp không đơn thuần đưa bóng lên phía trước. Họ chủ động chuyền ngang, chuyền về, buộc đối phương phải dâng cao gây áp lực. Ngay khi khoảng cách giữa tuyến tiền vệ và hàng thủ đối phương bắt đầu xuất hiện, trái bóng lập tức được đưa vào trung lộ. Đó là lúc vai trò của các tiền vệ trung tâm trở nên vô cùng quan trọng. Họ chính là bộ não của hệ thống. Không phải lúc nào tiền vệ trung tâm cũng tạo ra đường kiến tạo cuối cùng. Nhưng gần như mọi pha tấn công nguy hiểm đều đi qua đôi chân của họ. Họ nhận bóng trong áp lực. Họ xoay người. Họ quan sát. Và chỉ trong một nhịp chạm, thế trận đã thay đổi. Đó là lý do nhiều chuyên gia cho rằng chiếc giày vàng không chỉ được quyết định bởi tiền đạo, nó còn được quyết định bởi chất lượng của tuyến giữa. Bởi nếu tiền vệ trung tâm không thể đưa bóng vượt qua lớp pressing đầu tiên, thì những chân sút xuất sắc nhất cũng rất khó có cơ hội dứt điểm. Đội tuyển Pháp hiểu rất rõ điều đó. Họ luôn cố gắng đưa Mbappé vào tình huống đối mặt hậu vệ biên thay vì để anh nhận bóng giữa 3 hoặc 4 cầu thủ phòng ngự. Khi ấy, lợi thế tốc độ của Mbappé mới được phát huy tối đa. Hãy nhìn lại trận gặp Senegal. Ngay từ những phút đầu, Pháp không tấn công dồn dập. Họ kiên nhẫn luân chuyển bóng, khiến Senegal phải co giãn đội hình liên tục. Đến thời điểm thích hợp, một đường chuyền mở biên được thực hiện. Không gian xuất hiện, Mbappé bứt tốc, và phần còn lại là đẳng cấp của một siêu tiền đạo. Cú đúp vào lưới Senegal không đơn thuần là 2 bàn thắng, đó là minh chứng cho một hệ thống vận hành gần như hoàn hảo. Đặc biệt, đường chuyền quyết định của Michael Olise đã cho thấy sự ăn ý ngày càng lớn giữa hai cầu thủ này. Olise không chuyền vào vị trí Mbappé đang đứng. Anh chuyền vào khoảng trống mà Mbappé sẽ xuất hiện sau đó. Đó là thứ bóng đá của sự thấu hiểu. Không cần nhìn nhiều, không cần chạm nhiều, chỉ cần đúng thời điểm. Đến cuộc đối đầu với Iraq, Mbappé tiếp tục chứng minh vì sao anh luôn là nỗi ám ảnh của mọi hàng phòng ngự. Bàn thắng mở tỷ số đến từ một cú sút xa đầy uy lực. Điều đáng nói, trước khi tung cú dứt điểm, Mbappé không hề đứng yên chờ bóng. Anh liên tục di chuyển ngang hàng phòng ngự, lúc lùi xuống, lúc dạt biên, lúc bất ngờ bó vào trung lộ. Chuỗi di chuyển ấy khiến các hậu vệ mất phương hướng, và chỉ cần chậm nửa giây, Mbappé lập tức tung ra cú sút quyết định. Đó chính là nghệ thuật khai thác khoảng trống trong bóng đá hiện đại. Không phải lúc nào cũng có sẵn. Những tiền đạo lớn biết cách tạo ra khoảng trống cho chính mình. Mbappé là mẫu cầu thủ như vậy. Trận gặp Na Uy lại cho thấy một phiên bản khác của đội trưởng tuyển Pháp. Anh không ghi bàn, nhưng anh có 2 pha kiến tạo.
Điều đó chứng minh một sự thật rất quan trọng. Một tiền đạo đẳng cấp thế giới không nhất thiết phải ghi bàn trong mọi trận đấu. Điều quan trọng là anh vẫn tạo ra ảnh hưởng lên hệ thống tấn công. Chính vì đối phương quá tập trung vào Mbappé, các đồng đội mới có thêm không gian hoạt động. Đó là giá trị không thể đo đếm chỉ bằng thống kê. Và rồi, khi bước vào vòng đấu loại trực tiếp, Mbappé lại bùng nổ đúng thời điểm. Trước Thụy Điển, anh mở tỷ số bằng một pha độc diễn đầy ngoạn mục. Tốc độ, kỹ thuật, sự lạnh lùng trong pha dứt điểm. Mọi phẩm chất đều hội tụ trong một khoảnh khắc. Bàn thắng thứ hai của anh đến vào cuối trận. Một lần nữa, Olise lại xuất hiện trong vai trò người kết nối. Điều này cho thấy, muốn sở hữu vua phá lưới, đội bóng không chỉ cần một tiền đạo giỏi, họ còn cần những vệ tinh đủ đẳng cấp để phục vụ tiền đạo ấy. Ở vòng 16 đội gặp Paraguay, Mbappé tiếp tục nâng tổng số bàn thắng lên con số 7 bằng một quả phạt đền thành công. Có người sẽ nói ghi bàn từ chấm 11m là điều bình thường. Nhưng dưới áp lực của World Cup, không có quả phạt đền nào là dễ dàng. Một cú sút hỏng có thể thay đổi cả giải đấu. Mbappé vẫn giữ được sự lạnh lùng. Đó là bản lĩnh của một thủ lĩnh thực sự. Đến thời điểm này, cuộc đua chiếc giày vàng đã bước vào giai đoạn hấp dẫn nhất. Messi dẫn đầu, Mbappé bám sát, khoảng cách gần như bằng không. Chỉ một trận đấu bùng nổ, vị trí số 1 sẽ đổi chủ. Nhưng liệu cuộc đua có chỉ xoay quanh hai cái tên ấy? Có lẽ là chưa, bởi phía sau họ vẫn còn một cỗ máy ghi bàn đáng sợ đến từ Bắc Âu. Một tiền đạo sở hữu sức mạnh, khả năng chọn vị trí và bản năng săn bàn khiến bất kỳ hàng thủ nào cũng phải e ngại. Đó là Erling Haaland. Dù mới lần đầu góp mặt tại World Cup, anh vẫn đang bám đuổi quyết liệt với 5 bàn thắng. Liệu tiền đạo người Na Uy có thể tạo nên màn nước rút ngoạn mục để vượt qua cả Messi lẫn Mbappé? Chúng ta sẽ cùng phân tích trong phần tiếp theo. Writing